Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Sau khi bị thiếu niên tổ sư tức giận đuổi đi, Tầm Mục tiếp tục kế hoạch xử lý con thanh ngưu bá đạo. Lúc này, hắn đi đến kho dược liệu, mua một đống đồ rồi quay qua phía Hồ Linh Nhi, thanh âm vang lên nói: "Ta sắp luyện một loại thuốc tên là Thất Mê Hương, dược sư Gia Gia từng dùng nó quật ngã cả Giao Long, con trâu kia chắc chắn không thoát được, nhưng có một vấn đề là loại thuốc này quá mạnh, mùi hương của nó có thể làm ngã cả cao thủ cảnh giới thiên nhân, phải dùng một cái lò luyện đan đặc biệt, hoàn toàn kín, nếu không người luyện cũng lên dễ theo." Vậy là Mục Tặc quyết định đến Thái Y Điện. Vừa thấy hắn, mấy lão Thái Y đã xúm lại hỏi tới tấp, đòi làm trợ thủ khiến Tầm Mục không hiểu nổi. Hắn chỉ luyện tí thuốc mê thôi mà có cần làm quá vậy không? Sau một hồi xem xét, hắn tìm được một cái lò đá bằng ngọc thạch và bắt đầu luyện thuốc. Mấy vị Thái Y giả tóc bạc trắng vây quanh xem, mắt không chớp. Mỗi thủ pháp của Tầm Mục thi triển ra đều khiến họ phải sốc toàn tập, ai nấy đều cố gắng ghi nhớ từng động tác. Thấy vậy, Tầm Mục hào sảng nói: "Mấy vị muốn học thì lúc rảnh ta dạy, nhưng giờ ta đang bận." Đối với hắn, mấy trăm loại thủ pháp mà dược sư Gia Gia dạy chỉ là thứ phụ trợ, quan trọng nhất vẫn là dược lý. Nhưng trong mắt mấy vị Thái Y, đây là những bí kỹ thất truyền vô giá. Cuối cùng, Tầm Mục hoàn tất công đoạn, cẩn thận thu một làn sương mù màu hồng nhạt vào bình ngọc, còn dùng huyền vụ nguyên khí tạo băng niêm phong lại cho chắc. Xong việc, hắn cảm ơn rồi cáo từ. Thế nhưng, Tầm Mục vừa đi khỏi, mấy ông Thái Y già đã không thể kiềm chế sự tò mò và phấn khích. Trong phòng luyện đang vang lên tiếng rì rào to nhỏ: "Các vị, nhớ hết dược liệu chưa?" "Nhớ rồi, mùi ta còn ngửi ra được." "Thứ tự Bát Quái Ngũ Hành thì sao?" "Ta nhớ hết." "Vậy thủ pháp thì sao?" Mấy ông cười phá lên. Mỗi người nhớ một ít, ghép lại là ra ngay. Chỉ có một vấn đề lúc Tần Mục thu thuốc, hắn đã bảo họ đứng ra xa nên không ai thấy được công đoạn cuối cùng, nhưng họ tặc lưỡi, chắc không có gì to tát, luyện thôi. Thế là mấy con báo ép mùi súng vào cái lò đá, tái hiện lại quá trình. Các sĩ tử đến dược học y lý thấy cảnh tượng mấy vị Thái Y cao nhân bay lượn quanh lò lửa, thủ pháp biến ảo khôn lường thì chỉ biết trầm trồ thán phục. Tuy nhiên, khoảnh khắc lò luyện được mở ra, mấy vị Thái Y lăn đùng ra ngất, một làn hương thơm nồng nặc lan tỏa khắp Thái Y Điện, toàn bộ sĩ tử đang xem cũng chỉ kịp á lên một tiếng rồi bất tỉnh nhân sự. Thảm kịch bắt đầu, vài sĩ tử bên ngoài thấy có biến, một người chạy đi báo tin, hai người lao vào cứu. Kết quả, hít phải mùi hương và gục tại chỗ, ngay cả thiền sư Pháp Khánh dẫn người đến cứu cũng chỉ lết được đến cửa rồi ngất lịm. Tình hình càng lúc càng tệ, một vị đạo nhân của trận Nguyên Điện tưởng mình thông minh, dùng phép thổi gió để thổi tan khí độc. Ai ngờ, hành động này lại biến thành thảm họa, làn hương bị thổi bay đi, lan tỏa ra khắp ngọn núi. Vậy là từng tốp sĩ tử đang đi trên đường đột nhiên ngã rầm rầm xuống đất như ruồi, gần như toàn bộ Thái Học Viện, từ học sinh đến quốc tử giám đều bị hạ gục. Bà Sơn Tế Tiểu thấy vậy vội hét lên, ngừng thở. Thế nhưng đã không còn ai nghe thấy khiến ông bất lực mà lẩm bẩm nói: "Gai rồi, đây là sắp diệt môn rồi sao?" Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc, một cái hồ lô bay lên trời, tạo ra một lực hút kinh hoàng, hút sạch toàn bộ làn hương thơm bí ẩn kia vào bên trong. Thiếu niên tổ sư đã ra tay, vừa làm ông vừa nhìn bãi thi thể la liệt, rồi lẩm bẩm nói: "Thật giống tác phẩm của Độc Vương. Không đúng, ta biết là đứa nào làm rồi, cái tên hư hỏng này đúng là coi trời bằng vu mà." Ông vừa dứt lời thì từ sau núi, Tần Mục ung dung đi ra, hai tay đang khiêng con thanh nghiêu to tổ chảm bị ngất lịm. Mục Tặc thấy cảnh tượng trước mắt cùng hai ông lớn đang nhìn mình chừng chừng thì mặt biến sắc, quăng luôn con trâu xuống đất, nắm lấy hồ ly định co giò bỏ chạy. Thấy vậy, bà Sơn Tế Tiểu hét lên: "Tiểu Nghiêu Nghiêu của ta!" Cùng lúc ấy, Tần Mục đã bị thiếu niên tổ sư tóm cổ áo, xách thẳng lên giữa bãi chiến trường. Ông tức đến tím mặt, chỉ vào đống người đang nằm la liệt rồi quay qua Tần Mục đáp: "Người đứng úp vào tường cho ta." Tần Mục bị phạt thì ra sức chối tội, hắn đáng thương nói: "Con trâu kia là do ta làm ngất, còn mấy người này không phải do ta." Nghe vậy, bà Sơn Tế Tiểu tức giận quát: "Người đánh ngất tiểu ngưu của ta để làm gì?" Tần Mục liên lẹo đáp: "Ta đùa giỡn với nó một tí thôi mà, mấy ngày nay ăn quá nhiều dầu mỡ cho nên muốn thay đổi khẩu vị, vì thế định hái ít rau trong vườn." Bà Sơn Tế Tiểu nghi ngờ nói: "Ngươi quật ngã thanh ngưu rồi, vì sao không đi hái rau, ngược lại khiêng nó chạy đi? Ngươi là vừa ý rau trong vườn của ta hay là con pet của ta hả?" Cái này... Tầm Mục cúi đầu cầu cứu nhìn tiểu hồ ly đang đứng trong góc tường của mình. Hồ Linh Nhi bình thường lanh lẹ cũng tìm không ra lý do. Thấy hắn hết đường chối cãi, bà Sơn Tế Tiểu định xử tội vì dám đánh ngất thú cưng của mình. Đúng lúc này, thiếu niên tổ sư tăng hắng một cái, ông thấp giọng nói: "Bà Sơn, hắn là đệ tử của Ngọc Diện Độc Vương, cũng là thần y chữa khỏi bệnh cho Thái hậu đấy." Bà Sơn Tế Tiểu nghe xong sợ xanh mặt, lập tức lùi xa mấy bước. Cuối cùng, để quản lý quả bom nổ chậm này trong 2 tháng trước khi mình về hưu, tổ sư quyết định giao Tần Mục cho bà Sơn Tế Tiểu trông coi. Một lúc sau, mọi người dần tỉnh lại, không ai bị thương, mấy ông Thái Y thì vừa xấu hổ vừa thêm bội phục Tần Mục. Đúng lúc này, tin tức đồng thời truyền đến: Phật tử và lão hòa thượng của Đại Lôi Âm Tự đã rời đi, cả học viện xôn xao, điều này chỉ có một khả năng, Phật tử đã bị đánh bại. Mọi người lại đoán già đoán non, cho rằng vị cao thủ bí ẩn từng đánh bại đạo tử đã ra tay một lần nữa. Chỉ riêng Tần Mục là ngơ ngác, hắn vừa mới bận đi đánh ngất một con trâu, rõ ràng không phải hắn ra tay. Vậy rốt cuộc là ai đã đánh bại Phật tử? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.